Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức kỳ thứ 88 của Phòng Khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, trong chương trình kỳ trước, chúng ta đã biết những nét sơ lược nhất về virus là gì, khi nó xâm nhập vào cơ thể con người, nó gây ra những bệnh lý nào, tác hại ra sao, các biện pháp điều trị khi bị nó tấn công vào cơ thể con người và các biện pháp phòng ngừa. Trong chương trình kỳ thứ 88 của tuần này, chúng tôi mời quý vị nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ trình bày về một căn bệnh rất phổ biến do virus gây ra, đó là bệnh nhiễm siêu vi, hay chúng ta thường gọi là bệnh cảm cúm. Mời quý vị cùng theo dõi. Xin kính chào quý vị khán thính giả. Kính thưa quý vị, như dược sĩ Ngọc Quyên vừa giới thiệu, thì một cái căn bệnh rất là phổ biến mà chúng ta thường gặp, nhất là vào những cái lúc mà thời tiết thay đổi, nắng mưa bất thường, chúng ta thường bị sốt, ho, sổ mũi, đau họng, đau cơ khớp, mệt mỏi. Và khi mà chúng ta đi khám bệnh thì thường được các bác sĩ chẩn đoán là nhiễm siêu vi. Vậy cái bệnh nhiễm siêu vi là gì? Thì trong cái chương trình của tuần này chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về cái căn bệnh nhiễm siêu vi. Chúng tôi mời quý vị sẽ cùng với chúng tôi để tìm hiểu xem cái căn bệnh nhiễm siêu vi là căn bệnh gì, nó có nguy hiểm đến sức khỏe của chúng ta hay không, hay là chỉ là một bệnh lý cảm cúm thông thường. Thì trước khi mà vào cái chủ đề chính thì cũng xin nhắc lại với quý vị biết là virus là gì. Thì như trong các cái chương trình trước chúng tôi đã trình bày, hôm nay chúng tôi xin nhắc lại một cách sơ lược. Virus là một ký sinh trùng vô cùng nhỏ, nhỏ hơn vi khuẩn hàng ngàn lần, và nó nhỏ đến nỗi mà kính hiển vi quang học hiện đại nhất cũng không thể nào nhìn thấy được, mà chúng ta phải nhờ đến cái kính hiển vi điện tử hiện đại nhất thì chúng ta mới có thể nhìn thấy được. Thực ra thì nó không phải là một sinh vật hoàn chỉnh. Chúng cũng không phải là một cái tế bào độc lập như vi khuẩn, mà chỉ là một cái hạt vật chất hữu cơ thôi. Và nó không thể nào sống độc lập được mà phải tấn công vào tế bào cơ thể con người. Và khi mà nó đã vào được tế bào của cơ thể con người rồi thì nó chiếm cái quyền kiểm soát tế bào đó, và từ đó nó dùng các cái chất dinh dưỡng của chính tế bào nó tấn công, nó sinh sôi nảy nở lên và nó gây bệnh cho cơ thể mà nó ký sinh. Nó nhỏ như vậy nhưng mà nó lại gây ra rất là nhiều các cái bệnh tật nguy hiểm, như là viêm gan, viêm não, bệnh quai bị, bệnh bạch hầu, hay là bệnh sốt xuất huyết, bệnh sởi. Rồi gần đây nhất là đại dịch Covid-19 vừa rồi thì các bạn đã biết rồi. Nhưng mà trong số đó thì chỉ có một số những cái loại gây bệnh nguy hiểm thôi. Còn lại đại đa số thì nó gây ra những cái triệu chứng rất là nhẹ, như là cái căn bệnh nhiễm siêu vi mà chúng ta sẽ bàn sau đây. Thì vì mà nó gây ra các cái triệu chứng rất là nhẹ như là sốt, viêm họng, viêm long đường hô hấp trên, rồi nó sổ mũi, ho khan thôi. Và 98% thì nó tự khỏi từ 3 đến 7 ngày. Còn một số ít các cái loại vi khuẩn thì nó mới gây ra những cái, xin lỗi quý vị, một số ít những cái loại virus nó gây ra những cái bệnh lý tôi vừa nêu ở trên thì nó mới là những cái bệnh nặng nề cho cơ thể con người. Còn đại đa số 98% thì nó chỉ gây ra những cái bệnh lý mà chúng ta hay quen gọi là những cái bệnh cảm cúm thông thường. Thì đó là được gọi là bệnh nhiễm siêu vi, và dân gian chúng ta thì thường hay gọi là bệnh cảm cúm. Thì hôm nay chúng ta sẽ bàn về cái bệnh cảm cúm là gì, bệnh nhiễm siêu vi là gì. Nói tóm lại đó thì siêu vi hay còn gọi là cảm cúm là cái bệnh nhiễm khuẩn đường hô hấp cấp tính do virus influenza gây ra. Nó gồm có 3 tuyếp là tuyếp A, tuyếp B, tuyếp C. Và virus cúm thì thường gây thành dịch với các cái biểu hiện là sốt cao, đau đầu, đau cơ khớp, mệt mỏi kéo dài. Trong đó thì cái tuyếp A đó, nó có thể gây thành đại dịch trên toàn cầu. Thông thường thì nó bệnh tự khỏi. Tuy nhiên cũng có thể là nó gây tử vong
ở những cái trẻ mà còn bú mẹ chẳng hạn, trẻ sơ sinh, những cái người già, người suy giảm miễn dịch, thì những cái trường hợp nặng đó chủ yếu là do các cái biến chứng của nó, và cái biến chứng thường gặp nhất là cái biến chứng gây viêm phổi. Thì như các bạn đã biết đó, các cái năm vừa qua thì cái hiện tượng mà virus cúm gây bệnh ở động vật nó đã vượt qua được cái ranh giới loài và nó gây bệnh ở người, như là H5N1, H7N9 vân vân. Và mới đây nhất là virus SARS-CoV-2, nó gây ra cái đại dịch Covid-19 như 2 năm vừa qua, gây tổn hại rất là nặng nề cho toàn thế giới. Và trong đó thì Việt Nam mình cũng gánh chịu những cái mất mát rất là đau thương. Và cái ngày 31 tháng 12 năm 2019 thì như các bạn đã biết là tại Vũ Hán ở Hồ Bắc Trung Quốc thì nó xuất hiện một cái vụ dịch viêm phổi Vũ Hán do cái virus corona này nó gây ra, hay người ta còn gọi là nCoV. Thì người ta thấy rằng nó xuất phát từ một cái chợ hải sản ở Vũ Hán. Tôi xin nói trở lại cái tiếp virus influenza mà nó gây ra cái bệnh cảm cúm thông thường ở người. Thì nó có cái tiếp B, tiếp C thì nó chỉ gây ra bệnh ở người thôi. Còn cái tiếp A thì không những nó gây ra ở người mà nó còn gây cả ở động vật nữa, như là ngựa, là heo hay là như là chim chẳng hạn. Vì mà nó có nhiều tiếp như vậy cho nên là thường thì nó không có cái miễn dịch chéo giữa các cái tiếp. Chính vì vậy mà chúng ta có thể mắc nhiều lần trong một năm, hoặc là chúng ta mắc nhiều lần trong suốt cuộc đời của chúng ta. Nó không có miễn dịch chéo giữa các cái tiếp. Trên màn hình của quý vị đó thì quý vị thấy là đó là một cái cấu trúc của virus influenza, hay chúng ta gọi chính xác hơn đó chỉ là một cái hạt hữu cơ thôi, một cái hạt vật chất hữu cơ. Chứ chúng ta nói là con virus thì nó không được chính xác, nhưng mà do chúng ta quen gọi thì chúng ta vẫn gọi là con virus, chứ thực ra thì nó không được hoàn chỉnh như là con vi khuẩn, mà nó chỉ là một cái hạt vật chất hữu cơ thôi. Bản thân nó không thể nào sống độc lập được. Thì quý vị thấy là chủ yếu là virus thì nó lây qua đường hô hấp nha các bạn. Cái influenza này thì như trên màn hình quý vị thấy đó, chúng ta ho hắt hơi sổ mũi thì virus nó sẽ từ ở trong cái cơ thể người bệnh nó ra ngoài không khí, nó phát tán ra không khí, và những người chung quanh nhiễm phải thì nó lây lan rất là nhanh. Triệu chứng lâm sàng khi mà chúng ta bị nhiễm cái virus influenza, là cái con virus gây ra bệnh cảm cúm này đó, thì thường là nó sẽ qua 4 cái giai đoạn. Giai đoạn ủ bệnh, giai đoạn khởi phát, giai đoạn toàn phát và cái giai đoạn lui bệnh. Thì cái giai đoạn ủ bệnh tức là từ khi mà chúng ta bị nhiễm phải cái con virus này thì thông thường từ 24 đến 48 giờ, và cũng có khi nó kéo dài tới 3 ngày. Thì cái giai đoạn ủ bệnh này chúng ta hoàn toàn khỏe mạnh, chúng ta không có một cái triệu chứng gì khác. Nhưng mà cái giai đoạn ủ bệnh này nếu chúng ta tiếp xúc với những người lành thì chúng ta vẫn có thể lây cho họ được. Tới cái giai đoạn khởi phát, tức là cái giai đoạn có biểu hiện các cái triệu chứng ra bên ngoài, thì cái giai đoạn này đột ngột nó gây sốt cao. Đặc biệt là do virus thì nó sốt rất cao, sốt 39-40 độ, có khi 41 độ. Và chúng ta cảm thấy là đau đầu, đau cơ khớp, mệt mỏi. Sau đó thì nó đến cái giai đoạn toàn phát, tức là các cái triệu chứng nó bộc lộ ra bên ngoài rất là rầm rộ, gồm có sốt cao, đau đầu, đau cơ khớp, và đặc biệt là nó có cái hội chứng về hô hấp, như là chúng ta viêm long đường hô hấp trên, gồm có hắt hơi, sổ mũi, mắt thì đỏ ra, có khi là viêm kết mạc mắt, rồi chảy nước mắt, nước mũi, cũng có thể là chúng ta đau rát họng, ho khan, và có khi là chúng ta bị mất tiếng, chúng ta nói khàn tiếng. Ở trẻ em thì có thể là gặp những cái trường hợp rối loạn tiêu hóa, thường là do rotavirus thì nó gây ra cái triệu chứng rối loạn tiêu hóa, có khi gặp tiêu chảy ở trẻ em. Tới cái giai đoạn thứ tư là cái giai đoạn lui bệnh. Thì cái giai đoạn này khi mà sốt kéo dài từ 3 đến 5 ngày rồi thì nó đột ngột nó giảm xuống và nó hết hẳn sốt. Nếu mà không có biến chứng gì đó thì thường là cái bệnh này nó sẽ được khỏi hoàn toàn trong vòng khoảng 5 đến 7 ngày. Với các cái
triệu chứng nó đều mất hẳn. Tuy nhiên là cái triệu chứng về hô hấp thì nó còn có thể kéo dài, như là ho khan chẳng hạn, thì nó có thể kéo dài nhiều tuần lễ. Thì đa số là nó sẽ được khỏi bệnh hoàn toàn và nó không để lại một cái biến chứng nào hết. Nó tuy là rầm rộ nhưng mà thường thì nó được kiểm soát tốt, và chúng ta chỉ cần nghỉ ngơi thì thời gian lui bệnh nó sẽ thoái triển trong vòng từ 3 đến, xin lỗi quý vị, nó sẽ thoái triển trong vòng từ 5 đến 7 ngày. Tuy nó là một cái bệnh nhẹ và nó có thể tự khỏi, tuy nhiên nó cũng có xảy ra một số các cái biến chứng. Thì các cái biến chứng thường xảy ra ở trẻ nhỏ, ở những người suy giảm miễn dịch, tức là những người mà sức đề kháng bị yếu, chủ yếu là ở người già, phụ nữ mang thai, hay là những người bị cái hội chứng suy giảm miễn dịch do S nó gây ra chẳng hạn. Cái biến chứng phổ biến nhất là cái biến chứng viêm phổi, rồi cái biến chứng về tim mạch, có thể là viêm ngoại tâm mạc, viêm cơ tim chẳng hạn. Những cái biến chứng cũng rất là nặng nề. Cái biến chứng về thần kinh nó có thể gây viêm não, viêm màng não. Và cái biến chứng tai mũi họng thì rất là hay gặp, là nếu mà nó bội nhiễm thì nó có thể gây viêm amidan, gây viêm tai giữa. Và trong những cái trường hợp mà nó nhiễm trùng như vậy, nó có các cái biến chứng như vậy, thì chúng ta phải dùng kháng sinh để điều trị. Về điều trị cái bệnh nhiễm siêu vi này, hay gọi là điều trị cái bệnh cảm cúm này, thì cái nguyên tắc điều trị nó thì như quý vị biết là nhiễm virus nó không có các cái loại thuốc đặc trị, cho nên là chúng ta chỉ có điều trị giảm nhẹ. Việc đầu tiên là chúng ta phải phát hiện sớm và cách ly để tránh lây lan. Thì quý vị biết rồi, khi mà nhiễm cái influenza là cái con virus cúm này thì chủ yếu là nó lây qua đường hô hấp, cho nên nó phát tán rất nhanh và nó có thể gây thành dịch. Chính vì vậy mà khi mà chúng ta phát hiện sớm thì chúng ta phải có các cái biện pháp cách ly để tránh lây lan ra cộng đồng. Và chủ yếu là chúng ta điều trị triệu chứng thôi. Chỉ khi nào mà nó có biến chứng thì lúc đó các bác sĩ sẽ chỉ định các cái phác đồ điều trị nhiễm khuẩn bằng các cái phương pháp điều trị kháng sinh chẳng hạn. Điều trị triệu chứng thì như tôi nói ở trên, vì cúm là do virus cho nên là chủ yếu là điều trị triệu chứng, vì nó chưa có cái thuốc đặc trị. Chúng ta cần cho người bệnh nghỉ ngơi cho đến khi hết sốt, hạn chế tiếp xúc với những người chung quanh để tránh lây lan. Chúng ta uống đủ nước, nhất là trong cái thời gian chúng ta bị sốt, rồi ăn uống đủ các chất dinh dưỡng, và chủ yếu là chúng ta hạ sốt bằng paracetamol. Thì đối với lại người lớn và trẻ em thì chúng ta dùng paracetamol là một cái biện pháp an toàn nhất. Rồi chúng ta dùng vitamin C liều cao, chúng ta dùng các cái loại nước ép trái cây để tăng sức đề kháng, rồi chúng ta phải nghỉ ngơi tuyệt đối. Thứ nhất là cho cơ thể chúng ta có sức đề kháng chống lại vi khuẩn virus, để tránh những cái trường hợp mà chúng ta bị các cái biến chứng do vi khuẩn nó xâm nhập vô. Thứ hai nữa là tránh lây lan cho cộng đồng. Xin lưu ý với các bạn là kháng sinh thì không có một cái tác dụng nào đối với việc mà chúng ta điều trị cảm cúm, điều trị virus này hết. Cho nên là chúng ta tuyệt đối không có được tự ý dùng kháng sinh, mà nếu có dùng kháng sinh thì phải được các bác sĩ thăm khám để các bác sĩ có những cái phác đồ điều trị phù hợp. Đối với cái bệnh như vậy thì chúng ta phòng bệnh như thế nào? Sốt siêu vi rất là dễ gây thành dịch, bởi vì cái phạm vi lây lan nó rất nhanh. Chính vì vậy mà chúng ta phòng bệnh bằng cách là chúng ta cách ly người bệnh với những người chung quanh, rồi nâng cao cái sức đề kháng cho cơ thể bằng các cái chế độ dinh dưỡng hợp lý, uống nhiều nước, và chúng ta tránh cảm lạnh, chúng ta tránh bị mưa, bị nắng thất thường, rồi bổ sung các cái loại vitamin, nhất là các cái loại vitamin từ hoa quả tươi. Rồi chúng ta có một cái chế độ làm việc, lao động một cách hợp lý. Đặc biệt là chúng ta vệ sinh cá nhân, vệ sinh môi trường ở chung quanh giữ sạch sẽ, để cho cơ thể chúng ta tránh tiếp xúc với lại những cái yếu tố lây bệnh. Và một cái điều rất là mừng là tuy nó không có thuốc điều trị đặc hiệu, nhưng mà đa số các cái loại virus thì lại có vaccine
để phòng bệnh một cách chủ động. Chính vì vậy mà chúng ta phải tiêm phòng vaccine cúm, và nó không có cái kháng thể kéo dài, cho nên là thường là chúng ta phải tiêm nhắc lại hàng năm. Đó là toàn bộ những cái khái niệm về virus cũng như là các cái khái niệm về bệnh nhiễm siêu vi mà trong dân gian chúng ta thường nghe các bác sĩ chẩn đoán, và dân gian chúng ta thường hay gọi là bệnh cảm cúm thông thường thôi. Tuy nó là một cái bệnh nhẹ và thường là tự khỏi, nhưng nó cũng không có tránh được tuyệt đối, và nó có thể gây ra các cái biến chứng nguy hiểm. Chính vì vậy mà khi mà chúng ta bị sốt trên 48 tiếng mà chúng ta không có giảm sốt được thì chúng ta phải nên tới các cái cơ sở y tế để bác sĩ thăm khám chẩn đoán và đưa ra các cái biện pháp điều trị phù hợp. Cuối cùng xin cảm ơn tất cả quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chúc quý vị khán thính giả một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, vậy là chúng ta đã hiểu về một căn bệnh rất thường gặp, đó là bệnh nhiễm siêu vi hay còn gọi là bệnh cảm cúm. Tuy là một bệnh lý nhẹ, ngoài trừ những trường hợp có biến chứng nặng như chúng tôi vừa trình bày ở trên, nhưng nó cũng gây ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống của chúng ta rất nhiều. Do đó, qua chương trình này, chúng ta biết cách phòng tránh để bảo vệ sức khỏe cho chính chúng ta và cho chính những người xung quanh, góp phần cho cuộc sống của chúng ta tươi đẹp hơn. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông bên dưới màn hình để đón xem những chương trình của chúng tôi được phát sóng vào mỗi sáng Chủ nhật hàng tuần. Cuối cùng, xin kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.